Trong tự nhiên có muôn loài động thực vật khác nhau, từ những loài có màu sắc đơn giản đến những loài vô cùng sặc sỡ mà chúng ta chưa khám phá được hết. Hôm nay cùng theo chân gấu để tìm hiểu về những loài động vật này nhé. Chúng ta cùng đến với sinh vật đầu tiên, trong đồng cỏ mênh mông ở dưới biển. Chúng ta nhìn kỹ ở trên những tán lá cây có một sinh vật cùng màu với lá đang bò lúc nhúc. Đây là một loài sên biển, trông nó như cục thạch ý nhỉ. Bạn nào muốn ăn thì comment 333, không muốn comment 666 nhá. Trên cơ thể nó có những sọc đen giống ngựa vằn. Chúng có hai xúc tua ở trên đỉnh đầu, giúp nó xác định phương hướng để di chuyển trong vùng biển tối tăm này. Nhìn qua lớp lá bạn có thấy nó giống con thỏ không? Làm sao chúng có thể thở được dưới nước? Chúng có một cơ chế đặc biệt, đó là bơm nước qua một cái túi ở dưới hông, giúp nó lọc oxy trong nước biển. Gấu mà có cái túi này thì có thể trốn con vợ mỗi lần rượt đuổi rồi. Để duy trì thân hình phốp pháp như này, chúng có cái mỏ ở phía dưới ăn không ngừng nghỉ. Răng của chúng được cấu tạo hình cánh hoa để nó có thể dễ dàng nghiền nát những loài thực vật dưới đáy biển. Chúng ta cùng đến với sinh vật tiếp theo là tên trộm siêu cute. Với phương châm không làm mà vẫn có ăn, nó đã nhanh chóng sang nhà hàng xóm tự ý lấy đồ. Nó có tên là thỏ biển, họ nhà ốc sên nhưng chúng lại không hề có vỏ để bảo vệ. Với đa dạng màu sắc và lớp lông của chúng mềm và xốp nhưng lại chậm như ốc sên chứ không nhanh như thỏ. Đừng thấy thế mà bạn nghĩ nó dễ bắt lạt nhá. Cái gì rất đẹp thì lại rất độc. Thức ăn của chúng thường là loại có hình dạng giống sứa này, nhưng trong cơ thể chúng có chứa chất gây tê và ngứa. Vì thế khi thỏ biển ăn những độc tố đó không tiêu hóa trong cơ thể mà được chuyển hóa đến các gai trên lưng chúng, được gọi là serrata. Khi có mối nguy hiểm bị đe dọa, những chiếc gai đó dần cứng và phình to ra giống như các bạn hay chào cờ buổi sáng vậy. Nó sẽ đâm vào kẻ thù và phun ra các chất làm tê liệt. Vì thế các bạn hãy nhớ rằng khi đi biển hãy tránh xa những sinh vật sặc sỡ nhá. Tiếp đến chúng ta cùng theo chân anh Báo để làm khu rừng tự nhiên ngay trong ngôi nhà mình, với lớp thảm thực vật vô cùng phong phú các loài vật khác nhau. Đầu tiên anh Bảy cần một cái lọ thủy tinh, sau đó làm cái khung để làm giá đỡ, dựng cái hộp lên trông nó khá đẹp và chắc chắn đấy chứ. Bây giờ anh Báo nhanh chóng lấy những viên đá nhỏ để xếp thành tiểu cảnh, không quên thêm vài cành củi khô nữa. Điều khó nhất ở bước này là làm sao có thể cho cái này vào bên trong lọ thủy tinh. Sau một hồi loay hoay thì anh Báo cũng có thể đưa chúng vào. Điều đầu tiên anh rải một lớp cát lên rồi tiếp đến anh cho một lớp mùn cưa vào, vừa tạo độ ẩm và dễ dàng có thể tạo cấu trúc theo ý muốn. Bên cạnh đó anh cho mấy cành cây và cỏ vào để set up. Một thời gian sau chúng ta có thể thấy chiếc lọ đã phủ một lớp lá xanh. Những cây củi khô giờ đây đã có sức sống hơn. Dưới đất cỏ phát triển rất tốt nhờ dinh dưỡng trong đất. Để cho giống với khu rừng ngoài tự nhiên, anh Báo đã nhanh chóng cho những loài vật vào trong. Và loài đầu tiên chính là con cua này đây. Nó kéo cả gia đình đến đây để thực hiện quá trình cai trị hệ sinh thái này. Một tháng sau quá trình phát triển của bể cực kỳ nhanh, môi trường ẩm ướt tạo điều kiện cho các loài thực vật phát triển, cũng là nơi đến cho đám cua này có chỗ kiếm thức ăn. Từ những con cua nhỏ tí giờ đây chúng đã lớn với tốc độ phát triển kinh khủng. Để lũ cua không phải cô đơn, anh Bảy đã bán con chiến mã của mình để có tiền ra chợ mua mấy chiếc tôm, cua, bầu đủ các thể loại rồi thả vào trong hệ sinh thái đó. Bọn tôm nó nhỏ vậy thôi chứ, nhưng mỗi khi cho chúng ăn thì rất máu chiến giành đồ ăn. Ái chà, đây là em tắc kè Mexico, nó có màu đen khá độc so với những gì gấu từng biết. Tuyệt chiêu của nó là ẩn thân chi thuật, hòa mình vào với bụi cây cỏ xung quanh. Để thêm phần phong phú cho khu rừng, anh Báo tiếp tục bay sang Mỹ để vớt bèo Việt Nam để thả vào đó. Những chiếc rễ này giúp phần lọc môi trường nước trong hơn, để cho bọn tôm này sống dai hơn. Là trời, trong bể này còn có một bé ốc Luxembourg, nó có thân hình dài và màu trắng khá đặc biệt, không biết nó có làm mồi cho lũ cua kia không nữa. Vừa nói dứt lời, ẻm cua này đã thịt ngay con ốc của anh Báo rồi, đúng là chủ nào tới đó. Super soi thì anh Báo vô tình thấy ẻm tôm này đang có bầu anh em ạ. Phần bụng chính là nơi mang trứng của nó. Đã cái lư, quả này anh Báo tậu trâu lại được cả nghé rồi. Anh em nên áp dụng theo anh Báo nha. Mấy tháng sau, những loài vật trong khu rừng đã phát triển không ngừng. Anh Báo đã có thủ lĩnh dưới mặt đất, giờ đây cần loài săn mồi hạng nặng bao quá phía trên bầu trời, để đúng với quy luật ngoài thiên nhiên, tránh một loài phát triển quá mức, phá vỡ hệ sinh thái trong rừng. Ông cháu này để một loại bọ ngựa quỷ vào trong, nhìn màu sắc cực đã mắt, với nhiều màu sặc sỡ. Để test sức mạnh của chúng, ông cháu đã cho con ruồi làm vật tế thần. Đã cái lư, chỉ với một cú vồ cụ ruồi đã hy sinh trong bàn tay ấm áp của chiến thần bọ ngựa rồi. Nửa năm sau, loài thực vật trong đây đã đơm bông kết trái. Để phá vỡ sự độc tôn quá lâu của lũ cua, anh Báo đã thả vào thêm một loài săn mồi khác, đó là một ẻm tắc kè Nam Mỹ. Những ẻm cua này thấy mình sắp bị cướp địa bàn, nhưng mục tiêu của nó lại là những ẻm cua mới nhú. Là trời, trước khi nằm dưới chân tắc kè, hai em cua này đã tự tàn sát lần nhau. Bên cạnh đó bên phía dưới đại ca cua đang đi tuần tra những mối nguy hiểm, còn con cua này đang tìm chỗ ẩn lấp dưới bông hoa này. Màu của nó hòa mình vào màu hoa với hy vọng con tắc kè không tìm thấy, nhưng nó đâu có biết tắc kè là bậc thầy của ngụy trang. Các bạn đừng có tưởng anh Báo là dân chơi nửa mùa nhé, ảnh còn có hệ thống tạo mưa trông như rừng rậm nhiệt đới luôn, kèm theo những tia sáng từ ánh đèn như tia chớp phía trên bầu trời vậy. Anh Tây Ba Lô này đang cầm trên tay một sinh vật khá kỳ lạ. Người đầu bếp bên cạnh nhìn anh ta với ánh mắt ối rồi ôi tránh xa tao ra. Lần này anh Tây Ba Lô qua Việt Nam để trải nghiệm ăn ốc vì nước Anh thì làm sao mà có thứ đặc sản này. Về mặt lý thuyết, ốc sên không phải là một tên sinh học cụ thể. Trong các ngôn ngữ phương Tây, ốc sên và rắn nước đều được gọi là ốc. Còn trong tiếng Hán thì từ ốc lại chỉ các loài hươu nai, đúng là chẳng hiểu kiểu gì bà con ạ. Lần sang Việt Nam này anh Tây Ba Lô không phải cô đơn lẻ bóng một mình, mà còn có em Sugar Baby tên Ami làm hướng dẫn viên.
Hôm nay em gái sẽ dẫn anh Tây đi trải nghiệm tất cả các loại ốc với những mức giá khác nhau. Sau đó, sẽ chọn ra một món ngon nhất. Địa điểm đến đầu tiên của anh Tây sẽ là một gian hàng ẩm thực đường phố ở trong lòng Sài Gòn. Bà chủ của gian hàng này bán đủ các thể loại hải sản tươi ngon trên đời, như ở đây tôi thấy bán cả ngao và ốc siêu to khổng lồ nhưng không rõ tên, ai biết thì comment cho Thỏ nhé. Anh Tây ba lô chỉ vào con cua móng ngựa, muốn bà chủ cho mượn một chút nhưng bà chỉ học hết cấp 2 đã lấy chồng, ai rảnh đâu học tiếng Anh. Anh Tây dành hết kinh nghiệm xem đuổi hình bắt chữ của mình, khua chân múa tay một hồi thì chị chủ cũng hiểu ra. Người bán vừa đưa cho anh ta con cua móng ngựa, thanh niên cầm trên tay mặt trông rất phấn khích. Mặc dù đây là cua móng ngựa nhưng nó không có móng như cái tên của nó đâu nhé các bạn. Anh Tây ba lô phấn khích một hồi thì bỗng nhớ ra nay mình phải đi review ốc. Anh năm nay đã 30 tuổi nhưng anh chưa lần nào thấy con ốc như vậy bao giờ. Đây là ốc núi, nó có thể dùng làm thuốc chữa đau răng và cầm máu rất hiệu quả. Anh chàng phấn khích hỏi chị bán hàng nhà em có mấy con ốc trong vườn, có ăn được không chị? Chị gái trả lời nếu mà em muốn người anh họ Tào ghé thăm thì ăn cũng được. Cuối cùng anh ta chọn ốc núi và ốc dừa. Ốc dừa thì như cái tên của nó, sống gần cây dừa. Rắc một ít muối vào chảo, thêm ớt, một ít đường và rau mùi, xào ở lửa lớn một lúc là sẵn sàng bày ra đĩa. Anh Tây và em gái Ami cẩn thận dùng dĩa để lấy thịt ốc ra. Thịt ốc này khá nhỏ, cũng như những con ốc chúng ta hay ăn. Tiếp theo là ốc núi, nó được người ta bắt ở những ngọn núi cao nhất ở Việt Nam. Ốc núi sẽ được nướng với nước mắm và bột ngọt, sau khi chín thì được múc thêm một ít đậu xanh vào ruột ốc. Anh Tây ba lô dùng kỹ năng điệu nghệ của mình ngoáy nhẹ là cả con ốc tuồn ra ngoài, phần dưới đây là dạ dày của ốc. Anh Tây ba lô nói phần ruột này ăn được tất, Ami thì lại nói khi ăn phải bỏ đi, vì vậy hai người hỏi chị chủ quán, chị chủ đáp thích ăn gì chẳng được miễn là mình thích. Thanh niên này ăn rất thích thú. Anh ta nói ốc này có vị khoáng chất và phần dạ dày của ốc rất ngon, tôi cũng không biết đâu là phần dạ dày của nó. Ami chỉ cười nhạt trước sự ăn thùng uống vại của anh giai. Món cuối cùng chủ quán bày ra là món ốc ống, nó được nướng trực tiếp với lửa, khi ăn thì sẽ chấm với nước mắm pha đường rất ngon. Cuộc hành trình vẫn chưa kết thúc, anh Tây đến cửa hàng tiếp theo, anh ta trực tiếp hỏi chủ quán ở đây ốc nào là đắt nhất. Chủ quán chỉ vào một con ốc khổng lồ nhất quán. Ami nói có rất nhiều người nuôi con ốc này như thú cưng. Anh Tây nói anh không quan tâm miễn ngon là được. Anh ta nâng nó lên. Đây là một loài ốc biển hay còn gọi là ốc xà cừ, chiều dài từ 15 đến 30 cm. Nhiều người còn lấy cả của quý của chú ốc ra ăn trực tiếp cho nó tươi. Hồi đi Bahamas anh Tây của chúng ta cũng đã được thưởng thức. Họ hấp ốc xà cừ trong nồi hấp khoảng 20 phút, sau đó vớt ra thịt ốc sẽ dễ dàng rơi ra ngoài. Thịt ở phần đầu ốc sẽ rất giòn và ngon nhất. Tiếp theo họ dùng kéo cắt thịt ốc thành những miếng vừa ăn. Cho tỏi, ớt, hành, xả vào phi thơm, sau đó cho thịt ốc và gia vị vào đảo đều với nhau. Sau cùng thêm một ít rau kèm như ớt chuông, hành tây. Xào thêm 2 phút là sẽ có món ốc xà cừ thơm ngon. Hai người thử miếng đầu tiên, anh Tây liền đỏ mặt, đầu phát hỏa vì cay, tuy nhiên vẫn có độ béo ngậy, thịt ốc càng nhai càng ngọt. Anh ta thử thêm một miếng khác. Sau đó họ yêu cầu chủ quán chế biến thành một cách khác. Món thứ hai chủ quán sẽ nấu nước dùng với gừng, xả hành, rồi đổ thịt ốc đã được ướp với bột ngọt và đường, thêm hành tây, mùi tây vào cuối cùng. Anh ấy liền ăn thử, rồi gật đầu tấm tắc khen ngon. Có vẻ anh giai của chúng ta không ăn được cay, nhưng các cụ có câu save the best for the last. Họ đi đến một cửa hàng hải sản, nơi này là nơi được yêu thích nhất, rất nhiều người chọn đến đây để ăn tối. Anh Tây va vào một con ốc to khổng lồ như cái mặt của S và hỏi đây là gì. Ami giải thích đó là ốc giác vàng, chủ yếu có ở Đông Nam Á. Nó có vỏ rất lớn, vỏ của nó còn dùng để làm thành gáo hớt nước ra khỏi thuyền của ngư dân. Đặc biệt ốc giác vàng rất tốt cho cơ thể của nam giới. Đầu bếp cho vào nồi áp suất hấp 10 phút rồi cho ra thau nước đá, sau đó dùng kéo cắt lấy lớp thịt bên trong. Thao tác có vẻ rất khó khăn bởi vì thịt ốc dính rất chắc vào vỏ, mà vỏ ốc thì khá nặng và cứng. Nửa giờ sau, đầu bếp toát mồ hôi hột lấy được thịt ra. Anh Tây ba lô nhìn vào vỏ ốc và bảo đầu bếp rằng kìa vẫn còn thịt. Đầu bếp lấy nó ra và nói đấy là sản phẩm khi ốc bị táo bón mà không giải quyết được nỗi buồn. Anh có ăn thì ăn, anh Tây vẫn bất chấp ăn thử. Sau khi gắp thịt ốc ra, bắt đầu xác định nội tạng của nó và cũng cân luôn, được 1 cân tươi. Đầu bếp quyết định chế biến nó thành 2 món. Món đầu tiên sẽ đổ tiêu, tỏi vào chảo rồi xào với bơ và muối. Món còn lại là gỏi ốc, trộn đều tất cả những miếng thịt còn lại cũng như là nội tạng và phân làm salad với các loại rau như ngò và bông cải xanh. Anh Tây ba lô gắp lên một miếng thịt có hình gia báo. Anh ta liền tưởng tượng ra hình ảnh mẹ mình vì mẹ anh giai này cũng thích họa tiết gia báo, làm em gái Ami không nhịn được cười. Hai người liền thử miếng đầu tiên, em gái Ami tỏ ra cực kỳ thích thú. Sau đó họ thử qua món salad, thịt ngọt mềm tan chảy trong miệng. Tổng kết anh Tây ba lô hỏi em gái Sugar Baby món nào ngon nhất. Ami trả lời ốc đắt nhất là ngon nhất, em gái chọn ốc giác vàng. Thế nhưng anh Tây ba lô lại cảm thấy khác, anh thấy ốc đường phố vẫn cứ là ngon nhất vì thịt nó mềm, ăn vẫn có độ đàn hồi và mọng nước. Còn anh em thấy sao? Bao nhiêu anh em ở đây đã từng ăn một trong những loài ốc kể trên? Comment cho Thỏ Trắng biết nhé. Hẹn các bạn ở video tiếp theo của Thỏ Trắng Review.